Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 251 của Phòng khám Thành Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trong chương trình tuần trước, chúng ta đã nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về khái niệm, nguyên nhân và triệu chứng của bệnh u xơ tử cung. Trong chương trình tuần này, chúng tôi mời quý vị nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ trình bày tiếp phần chẩn đoán và các phương pháp điều trị u xơ tử cung. Mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, hôm nay là quý vị thấy ở phòng khám có cái ông già Noel đây, báo hiệu cho chúng ta biết là một cái mùa Noel nữa, một cái mùa Giáng sinh đang đến với chúng ta rất gần rồi. Nhân dịp Noel sắp về, chúng tôi xin kính chúc cho tất cả quý vị hưởng một mùa Giáng sinh an lành và hạnh phúc. Đi vào cái chủ đề chính của tuần này là chúng ta nói về một số các cái phương pháp để chẩn đoán bệnh u xơ tử cung và một số các cái phương pháp điều trị mới cập nhật mà chúng tôi sẽ trình bày với quý vị sau đây. Thứ nhất là chúng ta nói về các cái phương pháp chẩn đoán một bệnh u xơ tử cung. Thì như quý vị đã biết, đối với cái bệnh u xơ tử cung thì khi mà nó còn nhỏ, nó không có cái triệu chứng nào báo trước hết. Chỉ tình cờ chúng ta đi siêu âm thì chúng ta mới biết là có u xơ thôi. Chỉ khi nào mà những cái khối u đó nó lớn ra, nó to ra và nó có chèn ép vào những cái cơ quan ở trong cái vùng khung chậu của người phụ nữ thì nó mới sinh ra một số các cái triệu chứng. Cụ thể là nó đau là cái dấu hiệu đầu tiên. Thì cái người bệnh nó cảm thấy là đau tức ở cái vùng hạ vị, hay là người dân gian người ta gọi là đau ở cái vùng body. Và nếu mà trường hợp mà đối với những cái u xơ mà nó nằm ở dưới niêm mạc thì nó rất là dễ gây ra cái hiện tượng rong kinh rong huyết ở người phụ nữ. Cái khối u mà nó chèn ép vào cái vùng trực tràng thì nó có thể gây ra những cái hiện tượng như táo bón chẳng hạn, hoặc là nó chèn ép vào bàng quang, niệu quản, nó có thể gây ra những cái triệu chứng như là tiểu gắt, tiểu buốt, tiểu lắc nhắc. Thậm chí là nó gây ra cái hiện tượng ứ nước. Nếu mà nó chèn vào cái niệu quản thì nó sẽ gây ra ứ nước ở thận, nó gây ra cái cơn đau quặn thận. Thì đó là một số các cái triệu chứng lâm sàng mà cái người phụ nữ khi mà họ mắc cái bệnh u xơ tử cung thì họ có thể gặp phải. Thì đối với lại một người bác sĩ thăm khám đó, thì sau khi mà mình hỏi bệnh con người ta có những cái triệu chứng đó hay không, và mình tiến hành thăm khám, thì đối với lại những cái khối u mà nó lớn đó, thì chúng ta có thể sờ thấy ở trên cái thành bụng của họ. Đấy, cái khối u nó to, bởi vì quý vị biết là có nhiều những cái khối u nó to như một cái thai 10-12 tuần. Đấy, cho nên là chúng ta có thể sờ thấy. Hoặc là mình khám cái đường âm đạo, mình cũng có thể là sờ thấy đối với những cái khối u lớn. Thậm chí là chúng ta có thể thăm khám trực tràng, cũng có thể thấy được những cái khối u lớn. Thì đó là cái bước thăm khám và cái bước hỏi bệnh để chúng ta góp phần đưa vào một các cái tiêu chuẩn để chẩn đoán một người bệnh có u xơ tử cung hay không. Sau cái bước hỏi bệnh và thăm khám thì chúng ta áp dụng một số các cái phương pháp chẩn đoán hình ảnh, mà đầu tay là siêu âm. Bởi vì siêu âm nó là một cái phương pháp mà đơn giản nhất, rẻ tiền nhất và không có xâm lấn, mà nó lại đem lại cái kết quả rất là chính xác. Thì siêu âm đó là mình sẽ biết được cái số lượng có bao nhiêu cái khối u, cái vị trí của khối u đó, và mình còn đo được cái kích thước của từng cái khối u một. Siêu âm thì chúng ta có thể siêu âm qua ngã bụng, hoặc là siêu âm qua cái đầu giò âm đạo, đều có thể giúp cho chúng ta xác định rất là chính xác những cái tính chất của một cái khối u tử cung. Tiếp đến là chúng ta dùng cái phương pháp chụp cắt lớp vi tính hay là MRI. Thì đối với những cái trường hợp mà mình nghi ngờ cái khối u đó nó nằm ở những cái vị trí mà siêu âm chúng ta khó có thể khảo sát được, hoặc là
những cái khối u mà chúng ta nghi ngờ có cái sự xâm lấn vào những cơ quan khác, và những cái khối u mà chúng ta nghi ngờ nó là cái khối u ác tính, nó có sự di căn vào các cái cơ quan lân cận hay không, thì lúc đó chúng ta sử dụng cái phương pháp mà cao cấp hơn, đó là CT hoặc là MRI, sẽ giúp cho chúng ta khảo sát chính xác về tính chất của khối u, số lượng và vị trí của từng khối u một, giúp cho chúng ta đưa ra một cái chẩn đoán chính xác. Thì đối với lại cái bệnh lý u xơ tử cung thì cái cách để cho chúng ta chẩn đoán nó cũng không quá phức tạp, nó cũng không quá khó khăn, và những cái kỹ thuật giúp cho người bác sĩ chẩn đoán đó nó cũng không có quá tốn kém chi phí cho người bệnh. Đó là những cái phương pháp giúp cho người bác sĩ chẩn đoán một cái bệnh nhân bị u xơ tử cung. Phần thứ hai tôi trình bày với quý vị đó là các cái phương pháp điều trị u xơ tử cung. Thì như quý vị đã biết đó, là cái bệnh lý u xơ tử cung là một cái bệnh lý lành tính, và chỉ có can thiệp điều trị khi mà những cái khối u đó nó gây ra những cái triệu chứng lâm sàng, thì lúc đó chúng ta mới đề cập đến vấn đề điều trị. Còn lại hầu hết thì chúng ta sống chung với nó, và đến cái giai đoạn mà người phụ nữ bước vào cái tuổi mãn kinh thì những cái khối u đó nó có cái xu hướng nó ngừng phát triển và nó nhỏ đi. Có những cái khối u nó có thể biến mất khi mà người phụ nữ bước vào cái tuổi mãn kinh, bởi vì cái khối u này nó được hình thành là phần lớn do cái tác động của nội tiết tố. Thì khi mà người phụ nữ mãn kinh rồi thì cái nội tiết tố của họ nó giảm xuống, và do đó thì cái khối u này nó không có còn phát triển được nữa, và thậm chí là nó sẽ biến mất theo thời gian. Đó là cái diễn biến thông thường của một cái u cơ trên tử cung lành tính. Do đó một người phụ nữ khi mà đã xác định được là mình bị u xơ tử cung rồi đó, thì chúng ta nên tuân thủ đi tái khám định kỳ, trung bình từ 3 tháng đến 6 tháng một lần, để bác sĩ kiểm soát được những khối u đó, khi nào thì chúng ta cần điều trị và khi nào thì chúng ta chỉ theo dõi định kỳ. Khi mà chúng ta đi tái khám định kỳ như vậy đó, thì các bác sĩ sẽ đưa ra cho các bạn những cái lời khuyên và có một cái kế hoạch cụ thể để theo dõi cái khối u cho các bạn. Về việc điều trị u xơ tử cung đó, thì nó phụ thuộc vào nhiều yếu tố. Thứ nhất là nó phụ thuộc vào cái số lượng của các cái u xơ tử cung. Thứ hai nữa đó là cái kích thước của khối u đó, nó lớn hay là nó nhỏ. Rồi cái vị trí nó nằm ở đâu ở trong cái cơ tử cung, nó nằm ở dưới niêm mạc, dưới thanh mạc, hay là nó nằm ở trong cơ tử cung. Nó có cuống hay không, thì đó là những cái tính chất của khối u. Nó phụ thuộc vào những cái triệu chứng đã có hay chưa. Các bạn có bị rong kinh rong huyết hay không, có đau bụng nhiều mỗi khi mà hành kinh hay không. Nó phụ thuộc vào cái độ tuổi của người phụ nữ. Vấn đề tuổi tác của người phụ nữ rất là quan trọng quý vị, bởi vì nếu mà đối với những cái bạn nữ mà còn đang là trong cái độ tuổi sinh hoạt tình dục, thì chúng ta phải cân nhắc những cái phương pháp điều trị bảo tồn cái tử cung cho họ. Còn đối với những cái phụ nữ mà đã gần đến tuổi mãn kinh rồi hoặc đã mãn kinh rồi, thì cái hướng xử trí nó khác. Nếu mà trường hợp cần thiết thì chúng ta mạnh dạn chúng ta cắt tử cung bán phần cho họ. Rồi cái người phụ nữ đó đã có đủ con hay chưa, người ta còn cái nhu cầu sanh con nữa hay không, thì chúng ta phải đưa ra một cái biện pháp bảo tồn cái tử cung để cho họ còn thực hiện cái chức năng làm mẹ, thậm chí là những cái chức năng làm vợ chẳng hạn. Thì đó là cái vấn đề về tuổi tác. Rồi cái vấn đề tâm lý của người bệnh cũng rất là quan trọng các bạn ạ. Bởi vì đối với người phụ nữ đó thì cái tử cung là một cái cơ quan hết sức quan trọng đối với người phụ nữ, mà khi mà bị mắc cái bệnh u xơ tử cung đó thì họ rất là lo lắng, và nhất là mình đặt ra cái vấn đề là điều trị như vậy đó thì nó có giữ được cái tử cung cho họ hay không. Rồi khi mà họ phải điều trị bằng cái cách là phẫu thuật cắt bán phần tử cung thì họ có còn sinh hoạt tình dục được hay không, hay là họ là như là một người đàn ông, vân vân. Thì đối với lại một bác sĩ điều trị đó thì chúng ta phải dựa vào tất cả những cái yếu tố mà tôi vừa trình bày ở trên để chúng ta đưa ra một cái phương pháp điều trị thích hợp cho người bệnh. Về điều trị cụ thể thì hiện nay chúng ta sử dụng hai cái phương pháp chính, đó là phương pháp nội khoa, tức là chúng ta dùng thuốc, và phương pháp ngoại khoa, tức là chúng ta dùng cái phương pháp phẫu thuật.
Dùng thuốc đó thì chủ yếu là các bác sĩ sẽ kê cho các bạn một số các cái loại thuốc tránh thai. Tức là mình sẽ dùng một số các cái loại thuốc nội tiết để điều chỉnh cái nội tiết tố cho người phụ nữ. Bởi vì quý vị biết rằng cái nội tiết tố của người phụ nữ nó ảnh hưởng lên cái sự phát triển của cái khối u xơ tử cung. Cho nên là người ta sẽ dùng các cái loại nội tiết tố để người ta ức chế cái sự phát triển của cái khối u đó. Cái nhược điểm của cái phương pháp điều trị bằng thuốc này đó thì nó không điều trị triệt để được. Hơn nữa là chúng ta phải uống thuốc một cái thời gian dài. Và như các bạn đã biết rồi, khi mà mình dùng cái nội tiết tố thì nhất định là nó sẽ có rất là nhiều những cái tác dụng phụ không mong muốn khi mà người phụ nữ dùng cái nội tiết tố này một thời gian lâu dài. Ngoài ra nếu mà người phụ nữ tới cái chu kỳ kinh nguyệt mà người ta có đau bụng nhiều thì các bác sĩ sẽ cho một số các cái thuốc giảm đau kháng viêm non-steroid để làm giảm những cái triệu chứng khi mà có những cái cơn đau nhiều. Về phương pháp phẫu thuật đó, thì nó có hai cái phương pháp. Một là phẫu thuật nội soi, hai nữa là phẫu thuật bằng phương pháp mổ hở. Đối với lại phẫu thuật nội soi đó thì sẽ áp dụng cho những cái khối u nhỏ đơn giản, chưa có cái sự xâm lấn và nó dễ bóc tách thì người ta sẽ dùng cái phương pháp mổ nội soi. Còn đối với lại những cái khối u lớn nó có cái sự xâm lấn vào những cái cơ quan bên trong hoặc là nó ở những cái vị trí khó khăn thì lúc đó các bác sĩ sẽ cân nhắc việc điều trị bằng phương pháp mổ hở. Đối với lại cái phương pháp phẫu thuật dù là nội soi hay là dùng cái phương pháp mổ hở thì nó cũng ảnh hưởng đến cái cơ tử cung. Do đó mà đối với những cái phụ nữ còn cái nhu cầu sinh con thì các bác sĩ người ta rất là cân nhắc khi mà phải sử dụng cái phương pháp phẫu thuật, bởi vì ít nhiều nó sẽ ảnh hưởng tới cái cơ tử cung và nó làm tăng cái nguy cơ gây sảy thai khi mà người phụ nữ còn mong muốn sinh con. Để khắc phục cái tình trạng làm tổn thương cái cơ tử cung do cái kỹ thuật mổ nội soi hoặc là mổ hở gây ra và nhằm bảo tồn được cái chức năng sinh lý của cái tử cung thì hiện nay đã người ta dùng một cái phương pháp gọi là nút mạch u xơ. Thì lấy ví dụ như quý vị biết là đây là cái khối u xơ tử cung đi, thì người ta sẽ dùng các cái trang thiết bị hiện đại, người ta xác định đúng cái vị trí của cái động mạch nuôi cái khối u này và người ta ngăn chặn cái dòng máu nó tới nó nuôi cái khối u đó, thì nó sẽ làm cho cái khối u nó không phát triển nữa và từ từ nó mất cái nguồn cung cấp máu nuôi dưỡng nó thì nó sẽ từ từ nó sẽ thoái triển đi. Thì đây là một cái phương pháp rất là tiến bộ và đạt được cái tỷ lệ thành công rất là cao và giúp cho cái cơ tử cung nó không có bị tổn thương và do đó nó duy trì được cái chức năng sinh lý của nó và giúp cho người phụ nữ có thể sanh con một cách thuận lợi, không có ảnh hưởng tới cái chức năng sinh lý của cái tử cung. Kỹ thuật nút mạch u xơ này đó là một cái kỹ thuật mới và cái tỷ lệ thành công rất cao, cũng như là giảm được cái thời gian nằm viện của người phụ nữ, giúp cho chúng ta bảo tồn được cái tử cung của phụ nữ và giữ được cái chức năng sinh lý của nó. Thì đó là cái phương pháp nút mạch u xơ. Như vậy là tôi vừa trình bày với quý vị một số các cái phương pháp chẩn đoán cũng như là một số các cái kỹ thuật để điều trị bệnh u xơ tử cung ở người phụ nữ. Nhân dịp Noel đang đến rất gần rồi, kính chúc cho quý vị hưởng một mùa Giáng sinh an lành và hạnh phúc. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải cập nhật một số thông tin mới nhất về chẩn đoán và các phương pháp điều trị bệnh u xơ tử cung. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý thường gặp và các giải pháp bảo vệ sức khỏe của con người. Xin kính chúc quý vị một mùa Giáng sinh an lành và hạnh phúc. Thân ái chào tạm biệt.